Xin chào các bạn, mình là Thủy. Chào mừng các bạn quay lại với kênh podcast Easy Vietnamese, tiếng Việt thật dễ. Hôm qua, mình nhận được một tấm thiệp cưới từ một người bạn thân. Bạn ấy sẽ kết hôn vào cuối tháng này. Đây là một tin rất vui. Sau khi gặp bạn và nói chuyện về hôn nhân, mình nghĩ tại sao không làm một podcast về chủ đề kết hôn ở Việt Nam nhỉ? Mỗi quốc gia đều có những phong tục kết hôn khác nhau. Mình tin rằng đây là một chủ đề thú vị với nhiều bạn đang học tiếng Việt và muốn tìm hiểu về văn hóa Việt Nam. Chúng ta cùng bắt đầu nhé! Ngày xưa ở Việt Nam, cha mẹ thường nhờ người mai mối để tìm vợ hoặc chồng cho con mình. Người mai mối là người giới thiệu hai người chưa quen biết nhau để kết hôn. Họ thường giới thiệu những người sống gần nhau, ví dụ như cùng làng hoặc cùng quê. Lúc đó, con cái không được tự do chọn người mình yêu. Cha mẹ quyết định người sẽ kết hôn với con mình. Việc này rất khác với văn hóa phương Tây, nơi mà mọi người thường tự chọn người yêu và kết hôn. Khi hai gia đình đồng ý, họ sẽ gặp nhau để nói chuyện về lễ vật và kế hoạch tổ chức đám cưới. Một đám cưới ở Việt Nam cần nhiều thời gian để chuẩn bị, thường là 3 tháng hoặc lâu hơn. Đám cưới của mình đã mất 1 năm để chuẩn bị vì mình muốn mọi thứ hoàn hảo. Việc đầu tiên là chọn ngày cưới. Người trẻ thường chọn ngày phù hợp với công việc. Nhưng nhiều gia đình vẫn chọn ngày cưới dựa theo ngày sinh của cô dâu và chú rể. Họ đi xem thầy phong thủy hoặc người có kinh nghiệm để chọn ngày tốt. Tiếp theo là chọn địa điểm tổ chức đám cưới. Địa điểm cần dễ đi lại cho hai bên gia đình và bạn bè. Giá cả cũng cần phù hợp với ngân sách. Ngoài ra còn rất nhiều việc khác như chụp hình cưới, chọn áo cưới, mua đồ cho nhà mới, viết và gửi thiệp mời, v.v. Với mình, việc chọn người để mời là một điều rất khó. Vì ngân sách có hạn, mình không thể mời tất cả mọi người. Nhưng mình cũng lo lắng nếu ai đó không được mời sẽ buồn hoặc thất vọng. Ở thành phố, đám cưới thường diễn ra trong 1 ngày. Nhưng ở nông thôn, đám cưới có thể kéo dài nhiều ngày, nhất là khi hai gia đình ở xa nhau. Có nhiều người nước ngoài thấy rất ngạc nhiên khi biết đám cưới ở Việt Nam có thể kéo dài 24 tiếng hoặc hơn. Theo truyền thống, sau khi kết hôn, cô dâu sẽ về sống với gia đình chồng. Ngày xưa, người phụ nữ rất ít khi được về thăm cha mẹ ruột sau khi cưới. Ngày nay, nhiều cặp vợ chồng chọn ra ở riêng để có không gian riêng tư. Ra ở riêng có nghĩa là sống độc lập, không sống chung nhà với cha mẹ. Cũng có một số gia đình chú rể sẽ đến sống với cha mẹ vợ. Điều này cũng đã trở nên phổ biến. Sau khi kết hôn, mình và chồng đã ra ở riêng. Tuy nhiên khi có con, mình thấy sống gần cha mẹ cũng rất tiện. Họ có thể giúp mình chăm con khi mình bệnh hoặc mệt. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ với các bạn về văn hóa kết hôn ở Việt Nam. Còn ở nước bạn thì sao? Việc kết hôn có đơn giản hơn hay phức tạp hơn ở Việt Nam không? Mình rất muốn nghe bạn chia sẻ về phong tục kết hôn ở quốc gia của bạn nữa nhé. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Nếu thấy podcast này hữu ích, bạn có thể chia sẻ với bạn bè. Và đừng quên like và subscribe kênh Easy Vietnamese để ủng hộ mình làm thêm nhiều podcast khác nữa nhé. Tạm biệt và hẹn gặp lại.